Xin chào các bạn. Các bạn có khỏe không? Em khỏe, em đang nghỉ khoảng 1 tuần vì em làm video này rất trễ. Và trong video này em sẽ nói về cách cải thiện kỹ năng nghe của mình. Vì trong thử thách tuần trước em phải tìm thấy và sưu tập tài liệu để cải thiện kỹ năng nghe của mình. Vì chị nghĩ em không thích luyện tập nghe rất nhiều. Sự thật là nghe là kỹ năng em ít thích cải thiện nhất. Nhưng mà em cũng biết cần nghe tiếng Việt được nói một cách tự nhiên, cần em sẽ hiểu nó tốt hơn. Vì em thường xuyên tham gia lớp học tiếng Việt với giáo viên, mà em cũng nghĩ giáo viên thói quen với giọng và lỗi của em, và lại em cũng thói quen với giọng của giáo viên của mình. Vì tuần trước em sử dụng 3 tài liệu để cải thiện kỹ năng nghe của mình. Số một là ứng dụng như Jobs và Duolingo, và em sử dụng nó trong khi ăn sáng hay trước khi đi ngủ, và em chỉ nghe và lặp lại từ vựng. Số một là chương trình TV Gạo Nếp Gạo Té. Nhưng mà em chỉ xem một tập tuần trước. Và em thường xuyên xem chương trình TV trong khi ủi quần áo của mình. Vì em có thể nếu làm như vậy em có thể tập trung vào nói chuyện tốt hơn. Và số 3 là một tài liệu mới cho em, nó là tập âm thanh podcast, được gọi là chuyên viên miền Nam cho người nước ngoài. Và em thường xuyên nghe nó sau khi thức dậy, trong khi chuẩn bị sẵn sàng để đi làm vào buổi sáng. Và em tuần trước em gần như mỗi ngày nghe nó. Podcast này nói về hoàn cảnh ở sân bay, ở khách sạn, ở siêu thị. Vì em nghĩ nó rất tốt để vì có rất tốt và có ích, vì có rất nhiều từ thông tục. Và thường xuyên một tập chia sẻ bằng phần một là thứ nhất là đối thoại, và phần thứ hai là giải thích đối thoại và lắng nghe lại đối thoại. Và khi nghe phần thứ nhất và thứ hai em chỉ nghe, em không nói.
Nhưng mà phần thứ ba là câu hỏi về đối thoại. Vì em nhớ một câu hỏi và em phải trả lời nhanh được có thể. Em thích không em không thể nói rất nhanh mà chưa thể trả lời rất nhanh. Và cuối cùng có phần thứ tư về từ vựng, và em cũng nghe từ vựng và lặp lại nó. Ờ, ờ, nó là tất cả em làm tuần trước để thử cải thiện kỹ năng nghe của em. Em nghĩ em sẽ tiếp nghe podcast, vì podcast rất là tốt cho em. Và khi có thời gian em muốn nghe lại tất cả tập thì nghe rồi để học một cách chi tiết hơn. Đó là tất cả cho video này. Em gặp các bạn trong video sau nha. Tạm biệt.